Xin chào các bạn. Để dễ dàng chăm sóc những cây hoa phong lan luôn có được rất nhiều nụ hoa, hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón và một cách làm rất đơn giản để giúp những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, nó sẽ được phát triển rất nhanh. Với cách làm này, cây phát triển được những cành hoa, rễ phát triển nhanh và hoa nở nhiều quanh năm. Khi một cây hoa lan mua về thì việc đầu tiên là các bạn hãy tiến hành thay chậu cho cây, loại bỏ những chiếc lá vàng ra khỏi cây. Và đây là chất trồng. Nó đã làm cho những chiếc rễ rất dễ bị hư, vì là chất trồng công nghiệp giữ ẩm rất nhiều. Khi trồng hoa lan bằng những loại chất trồng này, các bạn phải biết cách thì cây sẽ phát triển được tốt hơn. Các bạn cần gỡ bỏ những chiếc rễ bị thối này, vì những chiếc rễ này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những chiếc rễ còn lại, và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Các bạn giữ lại một ít rêu ở đây để giúp cho chất trồng được giữ ẩm tốt hơn. Và những chiếc lá như thế này nên gỡ bỏ ra khỏi cây. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn rất tốt. Và hãy bôi vào những phần này của cây. Những phần này đã khô tự nhiên nên chúng ta sẽ không cần phải làm gì cả. Và trồng lại bằng vỏ thông.
cho một ít rượu vào trên mặt chậu. Để ở nơi mát và không tưới nước cho cây trong 3 ngày. Các bạn sử dụng bột quế và chỉ dùng một thìa nhỏ. Nó giúp cho hoa lan được khử trùng và kháng khuẩn, tạo điều kiện cho cây phát triển nhanh hơn. Thêm 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sử dụng thêm gạo có chứa nhiều vitamin B. Dùng 2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Các bạn hãy để trong 4 giờ. Và sau 3 ngày, khi những phần này nó đã khô lại thì nó sẽ giúp cho cây hoa lan không bị thối và cây sẽ được phát triển rất tốt. Khi nước quế đã nguội, hãy lọc bỏ cặn. Thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sử dụng nước này để chúng ta lau những chiếc lá. Nó giúp những chiếc lá được sạch, không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để chăm sóc những cây hoa lan phát triển được tốt hơn. Khi những cây hoa lan bị yếu hoặc chậm phát triển, hoặc nó đang bị nấm côn trùng, các bạn nên sử dụng cách làm này cho cây. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Và sau 4 giờ, gạo cũng đã chứa nhiều dưỡng chất hơn. Các bạn khuấy đều lên. Khi nước gạo hòa chung với nước bột quế sẽ tạo ra nguồn dinh dưỡng rất tốt.
Sau đó các bạn hãy lau lá lại một lần nữa. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, những cây hoa lan dù yếu và chậm phát triển, nó vẫn phát triển được rất tốt và rất khỏe. Và hãy sử dụng nước này để tưới vào gốc của cây. Hãy để trong 25 phút. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho cây luôn được xanh, luôn được khỏe và nên áp dụng mỗi tháng 2 lần. Và đây là nguồn dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan phát triển và được hồi sinh. Nó giúp cho lá luôn khỏe, xanh, cứng cáp và rất tốt. Cây cũng sẽ phát triển được rễ rất khỏe mạnh. Một cách rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan phát triển được tốt hơn. Hoặc cũng có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây. Và hãy phun trực tiếp lên những cây hoa lan vào buổi sáng. Nó giúp cho cây luôn được xanh, được khỏe mạnh. Cây rất yếu sẽ được hồi sinh tốt và khỏe hơn. Một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển xanh tốt và được khỏe mạnh. Nó rất khỏe và rất tốt. Sau đó các bạn lấy ra và hãy để cây ở nơi có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước, giúp cho cây phát triển được tốt và cây sẽ có được nhiều hoa hơn. Và đây là kết quả sau 2 tháng rưỡi. Hoa lan đã được xanh tốt và rất khỏe. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, phát triển được tốt hơn. Và với cách làm đơn giản này, nó cũng đã giúp cho rễ phát triển được rất tốt và những cành hoa đã được mọc lên. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau trên kênh. Mình đã có chia sẻ, các bạn có thể xem thêm. Từ những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển nhanh, giàu được khỏe mạnh hơn. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan được phát triển xanh và được khỏe. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.